Nếu phải chọn một vật thể vừa là vũ khí, vừa là biểu tượng văn hóa, vừa là triết lý sống, thì với người Nhật, đó gần như chắc chắn là thanh kiếm katana. Katana không đơn giản là một loại kiếm cong, nó là thứ gắn chặt với hình ảnh của võ sĩ samurai, gắn với chiến tranh thời phong kiến ở Nhật Bản, và sâu hơn nữa, gắn với cách người Nhật nhìn về danh dự, cái chết và giới hạn của con người. Khác với nhiều loại vũ khí sinh ra chỉ để kết liễu đối phương nhanh hơn, katana được tạo ra trong một hoàn cảnh rất đặc biệt. Nhật Bản là một quần đảo nghèo tài nguyên kim loại, quặng sắt chất lượng cao gần như không có. Thứ mà người Nhật có trong tay chủ yếu là cát sắt, lẫn vô số tạp chất, carbon lúc nhiều lúc ít và cực kỳ khó kiểm soát. Chính sự thiếu thốn này buộc họ phải suy nghĩ khác đi. Katana ra đời không phải vì người Nhật cao tay ngay từ đầu, mà vì họ không có một lựa chọn nào dễ dàng hơn. Và cũng chính từ điểm xuất phát đó, katana dần trở thành một trong những thanh kiếm có cấu trúc tinh vi bậc nhất trong lịch sử loài người. Katana đã được tạo ra như thế nào? Đầu tiên hãy nói về hình dáng của nó. Vì sao katana có hình cong? Nhiều người nghĩ rằng katana cong là để sử dụng cho ngầu hoặc đơn giản là phong cách thẩm mỹ. Thực tế thì không phải là như vậy. Độ cong của nó là hệ quả của kỹ thuật luyện kim chứ không phải là ý đồ tạo hình ngay từ đầu. Khi thanh kiếm được nung đỏ rồi nhúng nước lạnh, phần lưỡi nơi được phủ lớp đất sét mỏng nguội đi rất nhanh và trở nên cực kỳ cứng. Phần sống được phủ đất sét dày, nguội chậm hơn và giữ được độ dẻo. Sự co rút không đồng đều giữa hai phần khiến lưỡi kiếm tự cong lên. Nói cách khác, katana cong vì vật lý chứ không phải vì nghệ thuật. Nhưng điều thú vị là chính độ cong bị động ấy lại mang đến lợi thế chiến đấu rất lớn. Khi chém, lưỡi cong giúp đường cắt dài hơn, mượt hơn, ít bị kẹt trong mục tiêu. Trong các trận giáp lá cà, nơi mọi thứ diễn ra trong tích tắc, sự khác biệt nhỏ ấy có thể quyết định cả sự sống và cái chết. Katana được tạo ra như thế nào? Hành trình tạo ra một thanh katana bắt đầu từ những thứ nghe rất bình thường, đó là cát. Người Nhật nung cát sắt trong lò tatara suốt nhiều ngày đêm, tiêu tốn khối lượng than khổng lồ để tạo ra một loại thép thô không đồng nhất, chỗ cứng, chỗ mềm, chỗ nhiều carbon, chỗ gần như không có. Với nhiều nền văn minh khác, thứ thép lỗi như vậy có thể coi là vứt đi. Nhưng với thợ rèn Nhật Bản, nó lại là yếu tố sống còn. Họ không cố ép nó trở nên hoàn hảo ngay lập tức, mà chấp nhận sự bất toàn, rồi dùng thời gian và kỹ thuật để kiểm soát nó. Thép được nung nóng, đập dẹt, gấp lại, hàn liền, rồi lại đập, rồi lại gấp. Quá trình này lặp đi lặp lại không phải để tạo ra hàng nghìn lớp thép cho đẹp mắt, mà để phân bố lại carbon, đẩy tạp chất ra ngoài và tạo nên cấu trúc vừa cứng vừa dẻo. Mỗi lần gấp là một lần sửa sai cho vật liệu. Sau đó thanh kiếm được tạo hình, phủ đất sét với độ dày khác nhau trên từng phần, rồi bước vào khoảnh khắc quan trọng nhất, đó là tôi kiếm. Chỉ cần sai nhiệt độ, sai thời điểm nhúng nước hoặc tay run nhẹ một chút, thanh kiếm có thể cong vênh quá mức, nứt hoặc gãy. Có những thợ rèn phải chấp nhận bỏ đi cả tháng trời công sức chỉ vì một lần tôi thất bại. Cuối cùng là công đoạn mài, một quá trình chậm rãi đến mức nhiều người không tưởng. Mài không chỉ để làm sắc, mài để đánh thức thanh kiếm, làm lộ ra đường vân hormone, dấu vết của quá trình tôi khác biệt giữa lưỡi và sống. Với người sành kiếm, nhìn vân cũng giống như đọc hồ sơ lý lịch của thanh katana. Nó cho biết trình độ thợ rèn, cách tôi kiếm và thậm chí là cá tính của người tạo ra nó. Và một thanh kiếm như vậy thì nó sẽ mang rất nhiều ý nghĩa. Với giới samurai, katana không đơn thuần là công cụ để chiến đấu. Nó là danh dự mang hình dạng vật chất. Samurai có thể nghèo, có thể thua trận, nhưng không được đánh mất thanh kiếm của mình. Mất kiếm đồng nghĩa với mất tư cách làm võ sĩ. Katana cũng là lời nhắc nhở thường trực về cái chết. Samurai mang kiếm bên mình mỗi ngày, ngủ cạnh nó, bảo dưỡng nó và biết rất rõ ràng rằng chính thanh kiếm ấy có thể được dùng để kết thúc cuộc đời mình trong nghi lễ khi danh dự không có đường cứu vãn. Chính vì thế, katana không khuyến khích bạo lực mù quáng. Ngược lại, nó giúp samurai cân nhắc từng hành động, bởi mỗi nhát chém đều mang theo trách nhiệm đạo đức. Ở một góc nhìn khác, katana cũng là giới hạn. Nó nhắc samurai rằng sức mạnh lớn luôn đi kèm kỷ luật lớn. Một người không đủ bản lĩnh tinh thần thì không xứng đáng để cầm kiếm. Nhưng katana có thực sự sắc hay không và sắc theo nghĩa nào? Nói katana rất sắc là đúng, nhưng phải hiểu đúng chữ sắc trong bối cảnh thực tế, chứ không phải là kiểu thần thoại điện ảnh. Katana không sinh ra để chém sắt, chém áo giáp dày hay chém loạn xạ mọi thứ trước mặt. Nó sinh ra để cắt cơ thể người trong điều kiện chiến đấu thật, nơi mục tiêu chủ yếu là thịt, gân, xương mỏng và quần áo vải. Lưỡi katana cực cứng ở phần mép cắt nhờ quá trình tôi thép khác biệt. Độ cứng này giúp lưỡi giữ cạnh rất lâu, không bị cùn nhanh sau vài nhát chém. Nhưng điều làm katana ăn điểm ở đây không chỉ là độ cứng, mà là tổng hòa của các yếu tố. Góc lưỡi mỏng vừa đủ, độ cong tự nhiên giúp đường cắt kéo dài và cách sử dụng luôn đi kèm chuyển động, rút, kéo, chém, chứ không phải chặt thẳng từ trên xuống như là búa.
Chính vì vậy, khi tấn công vào mục tiêu mềm hoặc bán cứng, katana tạo ra một vết cắt rất ngọt, không phải kiểu nát bét mà là sâu, gọn, ít lực dư thừa. Ngược lại, nếu đem katana chém vào vật quá cứng như thép dày, đá hoặc va trực diện vào kiếm nặng của đối phương, lưỡi hoàn toàn có thể bị mẻ. Điều đó không phải là khuyết điểm mà là cái giá phải trả cho việc tối ưu hóa khả năng cắt. Chi tiết này cũng giải thích vì sao samurai trong thực chiến không vung kiếm liên tục. Mỗi nhát chém đều được tính toán, khoảng cách, góc tiếp xúc, hướng di chuyển của đối phương. Katana không khuyến khích sự hoang dã mà buộc người dùng phải chính xác. Một nhát trượt, một cú chém sai mục tiêu không chỉ vô ích mà còn làm hỏng vũ khí. Và cách thử kiếm như vậy được gọi là Tameshigiri. Tameshigiri không phải là trò biểu diễn mà là một hệ thống kiểm tra nghiêm túc. Thời phong kiến, người ta đã dùng những người tử tù để thử kiếm, ghi lại số lớp cơ thể mà lưỡi kiếm có thể lướt qua. Về sau, khi xã hội thay đổi, điều này được thay thế bằng chiếu tatami cuộn chặt, ngâm nước, mô phỏng khá chính xác mật độ và độ đàn hồi của cơ thể người. Một thanh katana được coi là tốt khi có thể xử lý gọn một hoặc nhiều cuộn tatami chỉ bằng một nhát và không bị kẹt, không rung mạnh, đường cắt thẳng, sạch. Điều thú vị là trong Tameshigiri, người chém quan trọng không kém thanh kiếm. Cùng một thanh katana, người thiếu kỹ thuật sẽ làm lệch và thậm chí làm mẻ lưỡi. Người giỏi thì tạo ra đường cắt mượt, không cần dùng quá nhiều lực. Điều này cho thấy katana không phải là vũ khí cầm lên là mạnh. Nó đòi hỏi sự phối hợp giữa người và kiếm. Nếu chỉ xét riêng độ sắc vật lý, katana tốt thật, nhưng nếu không hiểu cách dùng, độ sắc đó sẽ trở nên vô nghĩa. Còn trong thời hiện đại, katana đã được đưa vào các phòng thí nghiệm. Camera tốc độ cao cho thấy khi lưỡi katana tiếp xúc với mục tiêu mềm, vết cắt hình thành gần như tức thì với lực phân bố đều dọc theo đường cong. Nhờ đó, lưỡi ít bị bật ngược hay rung mạnh. Một số thử nghiệm đo lực cũng cho thấy katana không cần lực quá lớn để tạo ra vết cắt sâu. Hiệu quả nằm ở việc chuyển động luôn có yếu tố kéo, làm tăng chiều dài tiếp xúc giữa lưỡi và mục tiêu. Đây là lý do katana tỏ ra đáng sợ trong tay người luyện tập đúng cách, nhưng lại kém hiệu quả nếu chỉ vung kiếm như trong phim. Các thử nghiệm so sánh với kiếm châu Âu cũng làm rõ sự khác biệt. Kiếm châu Âu thường dày hơn, nặng hơn, chịu va chạm tốt hơn, phù hợp trong môi trường giáp sắt, khiên lớn và đâm xuyên khe giáp. Katana thì ngược lại, tránh giáp, tìm chỗ hở và kết thúc nhanh. Hai thế giới chiến tranh khác nhau tạo ra hai triết lý vũ khí khác nhau. Và trong phim ảnh thì katana thường được đẩy lên một mức phi thực tế, nào là chém sắt vụn, chặt nòng súng, cắt thép như giấy. Điều này vô tình làm nhiều người hiểu sai rằng katana là vũ khí toàn năng. Thực tế nó rất giỏi trong vai trò của nó, nhưng cũng chỉ có giới hạn mà thôi. Chính việc tồn tại giới hạn đó mới phản ánh đúng tinh thần samurai. Katana không cho phép sai lầm, nó không tha thứ cho việc dùng bừa và nó buộc người cầm kiếm phải tôn trọng cả vũ khí lẫn đối thủ. Có lẽ vì vậy, katana không chỉ được nhớ đến như một lưỡi thép sắc mà như một lời nhắc nhở về sự tiết chế và trách nhiệm khi nắm trong tay sức mạnh. Sau tất cả, katana không chỉ là một lưỡi thép sắc, nó là kết quả của địa lý nghèo tài nguyên, của hàng thế kỷ chiến tranh phong kiến và của một xã hội đặt danh dự lên trên sinh mạng. Nó dạy người cầm kiếm rằng sức mạnh không nằm ở việc chém bao nhiêu người mà nằm ở việc khi nào nên rút kiếm và khi nào không. Có lẽ vì thế mà cho đến hôm nay, khi katana không còn xuất hiện trên chiến trường, nó vẫn khiến người ta phải kính nể. Không phải vì nó nguy hiểm, mà vì nó nhắc con người về một thời đại nơi mỗi lần ra tay đều phải trả giá bằng cả một đời người. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.